lễ hỏa táng đức vua. Nửa canh ba về sáng, Đức Phật hướng tâm để xem quang cảnh các bậc chánh đẳng giác làm lễ hỏa táng phụ thân mình như thế nào. Không phải ai cũng đủ duyên làm việc ấy. Một số các vị phụ thân mất trong khi các ngài đang tầm đạo. Các vị khác không đủ duyên đặt để quả vị A-la-hán cho phụ thân mình. Xét ra chỉ có một số vị có được nhân duyên toàn mãn như trường hợp của Đức Phật Gotama hiện nay. Tuy nhiên, bậc chánh đẳng giác nào cũng chu đáo nghĩa vụ trước đại sự tử sanh của đấng sanh thành, bằng cách này hay bằng cách khác. Khi Đức Phật và chư vị trưởng lão đến hoàng cung, thì trong ngoài mọi người đã đầy kính lóng ngóng chờ trông. Đức vua Suddhodana đang nằm nghiêng về bên phải, yên tĩnh trên giường bệnh. Nanda và Raula thì ngồi thiền trên chiếc sập kế cạnh. Lệnh bà Gotami vừa rải nước thiên soma, rải nước hương hoa sen khắp đây đó, rồi gầy thêm một lò trầm thoảng mùi thơm tinh khiết ấm cúng. Khung cảnh thật thanh bình như cõi tịnh cư thiên. Đức Phật đến gần bên chú tâm, hướng tâm, biết thọ hành đức vua đang ở sát na cuối cùng, lát sau mộng dần tan dần. Bậc A-la-hán cao quý thế là đã an trú vô dư niết bàn. Đức Phật nói rồi cắt đặt mọi việc. Này Sariputta, ông cùng Kaludaji, các tỳ khưu Sakya, quan đại thần Mahanama, hãy đi tìm địa điểm để hỏa táng. Ở chỗ rất rộng rãi thoáng đãng, cho người làm vệ sinh sạch sẽ đâu đó, rồi thiết kế một hỏa đài trang trọng trong khả năng của vương triều. Tôn giả Sariputta hiểu ý hai chữ trang trọng, nên lãnh mệnh bước đi nghĩ thầm: hy hữu thay là làm thân phụ một vị Phật. Càng hy hữu hơn, các đức vua ấy là một vị A-la-hán, chắc đại phạm thiên Sambati Sakha Suyama Santusita. Nếu biết lễ nghi phép tắc, phải đến đây để cung nghinh thiết lễ cúng dường mới phải chứ. Và quả đúng vậy, Đức Đại Phạm Thiên Sambati và vua của năm cõi trời dục giới đã có mặt cùng với thiên chúng nam nữ, đã đứng đầy đặt cả không gian. Họ mang theo vô số hương hoa lễ phẩm, có cả đàn, sáo, nhạc và vũ công. Đức Sakha đúng dùng thiên âm nói vào tai vị đại đệ tử: chúng đệ tử có biết lễ nghi phép tắc, thưa tôn giả, ngài hãy cho thiết kế hỏa đài thật trang trọng đi, rồi chúng đệ tử sẽ tô điểm cho trang trọng hơn nữa bằng phước báo và uy lực của cõi trời. Vậy mới phải, tôn giả nói, nhưng sao lại có đàn, sáo nhạc và cả vũ công, có ồn ào quá không, Sakka? Dạ thưa không, trời Sakka đáp, sẽ thầm lặng thôi, nhân gian họ không nghe được gì đâu. Hơn nữa, đây là cách biểu lộ lễ nghi phép tắc của cõi trời đấy. Ông nhiều lời quá đấy Sakka. Dạ, chúng đệ tử đâu dám. Trong lúc ấy thì Đức Phật bảo mang nước ấm và nước hoa đến, rồi ngài dặn bảo: hãy mời thỉnh các đức thân vương ra ngoài triều bảo mọi người chỉ cần đội hoặc quàng khăn tang trắng, giữ gìn không khí yên tĩnh, và chư vị có thể triệu tập hội đồng trưởng lão bàn việc tang lễ. Phải làm những gì cho phù hợp với truyền thống thì tùy nghi. Di mẫu về hậu cung, truyền cho cung Nga thị nữ cũng quàng khăn tang và không nên khóc lóc quyên náo. Với chư tăng, Đức Phật nói: Ananda, ở lại một bên để cùng với Như Lai tắm rửa thay y phục cho phụ vương. Các trưởng lão Kondanya, Vapa, Asaji, Pariya, Mahamana, Yasa, Uruvela Kassapa, Gaya Kassapa, Nadi Kassapa, Maha Kassapa chia từng nhóm hội chúng tỳ khưu để hành thiền, hoặc tụng những thời kinh nói về vô thường, vô ngã dukkha để thức tỉnh nhân tâm. Còn Maha Mokkallana tạm thời thay mặt Như Lai thuyết những thời pháp phải lẽ cho mọi người đến dự lễ tang. Lúc thay đổi thì sẽ có Như Lai, Sariputta và Ananda tiếp sức. Phải làm như thế nào để các thời pháp được diễn ra liên tục?
chỉ nên thuyết những bài pháp liên hệ đến các cảnh giới, nhân quả nghiệp báo và sự báo hiếu của con cái đối với cha mẹ. Cũng cần thuyết về sự rã hoại của đất nước lửa gió, nơi thân tạo ra sự đau đớn khốc liệt. Nếu không có năng lực phước báo hoặc định tâm hỗ trợ, thần thức người ra đi sẽ dễ bị rối loạn, bất an, bất định. Thuyết về dây khắc lâm tử, cái cận tử nghiệp quyết định sanh thú của những hữu tình như thế nào, từ kiếp này sang kiếp kia ra sao, để vén mở trí tuệ cho nhiều người. Phân bố đâu đấy xong, Đức Phật cùng Ananda tắm rửa, tẩm liệm và thay vương bào mới cho đức vua, phủ lên một tấm y màu hoại sắc, biểu tượng đức vua đã là một vị tỳ khưu A-la-hán. Rồi cũng chính đích thân Đức Phật và chư tăng hoàng linh cữu đức vua tại sảnh đường lớn rộng của hoàng cung, để mọi người đến thăm viếng, chiêm bái, cúng dường hoa hương lễ phẩm. Linh cữu hoàng 7 ngày để các tiểu quốc thân cận, các trấn thành trong nước đến thăm viếng. Trong thời gian ấy, kinh tụng của chư tăng bên linh cữu và các thời pháp tại cung đình được tiến hành liên tục. Hàng ngàn tỳ khưu thay nhau làm lễ rồi rút lui về đại viên Nirodha. Xong bao giờ cũng thường xuyên túc trực chúng vài trăm vị. Hàng trăm lều xá được dựng lên khắp nơi, và lúc nào cũng nườm nượp quan khách và dân chúng. Các tôn giáo bạn cũng từng đoàn đến viếng thăm chú nguyện, từng núi lương thực, thực phẩm được trở về, và hàng ngàn người phục vụ bếp núc, bưng dọn khá chu đáo từ trong ra ngoài. Hỏa đài bằng chất liệu gỗ thơm và hoa được thiết kế công phu mỹ thuật. Tuy nhiên, vua trời Sakha còn xin phép tôn giả Sariputta chụp lên nóc hỏa đài một bảo tháp trăm nóc có tên là Dibyakutagara, cẩn châu ngọc của cõi trời thật huy hoàng tráng lệ. Giờ hỏa táng, chính Đức Phật Ananda cùng các vị trưởng lão tôn túc khiêng linh cữu của đức vua, cả rừng người mang hoa đến chất đống quanh hỏa đài. Mấy hàng trưởng lão và hàng ngàn tỳ khưu đứng vòng quanh mấy lớp. Tiếng tụng kinh như hải triệu âm cuộn sóng giữa không gian. Hoa trời như từng cơn mưa ngũ sắc rơi xuống sáu trời. Nhạc trời thả từng âm ba lạ lùng như phủ trùm cả kinh thành Kapilavatthu. Triều đình, nhân dân và quan khách đứng nhấp nhô từng lớp không xiết kể. Trời Sakha hiện thành thân người, nhiễu quanh linh cữu 3 vòng về tay mặt. Dâng lên Đức Phật một viên ngọc đỏ có tên là Chotiwanchi. Khi cần có thể phát hỏa bốc cháy tất thảy mọi vật, rồi tỏa hương thơm kỳ diệu. Biết là phải thời, Đức Phật bước tới đặt viên bảo ngọc ở chân hỏa đài. Viên hỏa ngọc diệu kỳ do có tính năng cảm ứng tinh thần của sở hữu chủ và vật chất xung quanh nên nó phát hỏa. Một ngọn lửa mát lạnh tỏa khắp không gian, bốc mùi thơm tinh khiết. Lời kinh trầm hùng lại trỗi lên như đưa thần thức con người vào cõi siêu thoát. Cuộc lễ hỏa táng vĩ đại có 102 trên châu Diêm Phù Đề, đích thân Đức Chánh Đẳng Giác chủ trì. Đến chiều là hoàn tất. Triều thần và con cháu dòng tộc Sakya thu lượm tro cốt, chia nhau để phụng thờ. Ít hôm sau, Mahanama làm lễ đăng quang vương vị, kế thế ngôi báo theo di huấn của Đức Tiên Đế Sutthodana.